Hello and welcome to another correction of writing video by Johnny IELTS. And in this video, I and class IELTS 36, my students, we are working on their writing. So I'm about to fix their writings. So we have 4 essays to fix today. Chúng ta có 4 bài để mà sửa của học trò mình lớp IELTS 36 hôm nay. Và các bạn đã trải qua một khoảng thời gian 1 tuần để mà có thể ôn luyện để mà viết bài như thế này. So they have been through a week of, writing this one and then trying to read more about it, to write about it. So Miss One here, Ian here, Miss Tao and Miss Nas there. Okay, so let's start with Miss One first. Okay, so basically this is a question. Đây là câu hỏi nè. Many museums charge for admission. Many museums charge for admission while others are free. Nhiều cái bảo tàng họ chặt tiền đó, tức là họ thu tiền á để mà vào cổng, trong khi những cái bảo tàng khác thì là miễn phí. Do you think the advantages of charging people for admission to museums outweigh the disadvantages? Các bạn có nghĩ những sự có lợi của chuyện mà thu tiền phí con người ta để mà vào cổng với những cái bảo tàng á, nó áp đảo những cái bất lợi hay không? Những cái lợi điểm có áp đảo điều bất lợi hay không? So basically, this question I have to repeat. It doesn't ask you whether charging for admission to museum is right or wrong to do, okay? Cái bài này nó không hề hỏi là cái chuyện mà trả tiền, thu tiền vào cái bảo tàng là đúng hay sai nha, nó không hề hỏi gì là đúng hay sai nha. It's not about right or wrong, okay? They mention the fact that charging people for admission to museums does it bring more advantages than the disadvantages. That's what the question asks you. Benefits and drawbacks. Is it more? Cái câu hỏi đây là gì? Cái chuyện trả tiền mà vào cổng á, tiền vé vào cổng của những bảo tàng á, nó có đem lại lợi ích hay tác hại, và lợi ích tác hại của nó có lợi ích nó có lớn hơn là cái tác hại hay không, chứ nó không hề hỏi chuyện là đúng hay sai nha. Cho nên mình cần phải hiểu cho kỹ. Basically, you have to understand the question very well in order to correct it, in order to do it correctly, okay? Now, so here's my essay that I have written before in the previous video in this playlist. So if you haven't watched that, go watch that now before you watch this video, because this video is mainly for correcting the writing for my students, so you can learn from the common mistakes that they often make, okay? Các bạn nào mà chưa coi cái video mình hướng dẫn cách làm cái bài này ở đây nè, 2 bài luôn, thì các bạn xem cái video nằm trước cái video này trong cái danh sách phát á. Rồi sau đó các bạn hãy quay lại video này nha, tại video này là cái chuyên dùng để mà mình sửa bài cho học trò của mình, và để các bạn học được những lỗi sai thông dụng, thông thường mà các bạn hay phạm phải nhất. Alright, so Miss One, let's go to your writing now. Nowadays, since life has improved. Spiritual term. These are not spiritual terms. You know what the word spiritual means, right? Spiritual, tâm linh. Spiritual doesn't mean like what you're talking about. Culture, history, and art. These are not spiritual terms. But what are they? They are not spiritual terms. You talk about spiritual terms, you could talk about like ghost. You can talk about the spirits. You can talk about funerals and how people are living their afterlife. That is spiritual, okay? But culture, history, and art are not spiritual terms. Những cái khái niệm mang tính tâm linh, văn hóa, lịch sử và nghệ thuật không phải tâm linh, nó không hề nha. Tâm linh ví dụ như là nói về chuyện là kiếp sau, chẳng hạn, afterlife chẳng hạn. Nói về chuyện mà gọi là ghost, những con ma quỷ chẳng hạn, something that is spiritual. So this is not spiritual.
Deep knowledge about terms such as culture, history, arts, besides basic needs. Ngày nay, từ khi cuộc sống đã cải thiện ngày càng nhiều, con người ta có xu hướng có cái sự tò mò và kiến thức rất là sâu về những cái khái niệm như là văn hóa, nghệ thuật, lịch sử bên ngoài những cái nhu cầu cơ bản, besides basic needs. Thus it's clear that mankind is and diverse. Okay, you are using is building more and more museum over the world. So this one, it is present continuous to say that there's an ongoing trend in the world. Bạn dùng thì hiện tại tiếp diễn đây để nói lên một cái sự xu hướng đang diễn ra trên thế giới. And diverse, but here should be the verb form is diverge. Dạng động từ nó là diverge nha các bạn. Còn diverse là tính từ. Diverse is an adjective. Diverge is a verb. Some museums are free and some others require payment. In my opinion, although there are several drawbacks for society to pay for entry, it is still worthy to consider it as a better choice rather than free museums. Nó vẫn rất là đáng để mà cân nhắc. It's still worthy. It's not worthy, it's worth, okay? It's still worth it. It is still worth it to consider it as a... Because worthy, it's still worthy. Worthy. When you say someone is worthy, then you say that that person deserves something. But in this situation, you should not use the word worthy, I think. It's not natural. Trong tình huống này mình không nên sử dụng chữ worthy nha, tại vì chữ worthy là dành cho cái người mà xứng đáng. Nhưng mà trong tình huống này, nó lại không phù hợp. It is still worth it to consider it as a better choice rather than free museum. Mặc dù là có nhiều cái bất lợi cho cái xã hội để trả tiền cho chuyện vào cổng, to pay for entry, nó vẫn rất là đáng để mà cân nhắc nó như là một cái lựa chọn tốt hơn thay vì là những bảo tàng miễn phí. Okay, so if you write it like this, you are supporting that people should pay for it. There are more advantages. Các bạn viết như là coi như bạn ủng hộ cái ý là cái điểm có lợi nó hơn điểm bất lợi đó. First and foremost, museum which những bảo tàng mà trong đó cái sự trả phí là một cái yêu cầu. Very good, very good. Cách viết này có vẻ tiến bộ hơn đó. You are improving here. Okay, usually with valuable artifacts. Scientific arrangement, những sự sắp xếp về khoa học ha. And scientific arrangement. Khoa học có thể hợp What do you lý. mean? What do you mean? Sắp xếp trong cái bảo tàng nó khoa học và hợp lý đây. You mean they arranged the museum in a how can I say appropriate way, in the right Yes. way, in a proper way, in the something like that. It's scientific arrangement. It's vague. It's not good. Không tốt. Cái chầu scientific arrangement này người ta sẽ không hiểu gì, người ta chẳng hiểu, đọc chả hiểu đâu. And scientific arrangements with good service and nghe có lý, hợp lý, appropriate, and appropriate arrangements of objects. Và cái sự mà sắp xếp phù hợp của những vật dụng. An appropriate arrangement of objects. Mình phải nói rõ ràng ra nha. Có nhiều cái term mình nghĩ là nó đúng nhưng thực sự nó nghe nó rất là kỳ lạ nha, mà mình coi chả hiểu gì đâu. You have to say things clearly, okay? Because sometimes when you mention some kind of compound nouns, it doesn't make sense at all. People will be like, what do you mean by that? I don't understand.
You know, try to make things clear. Phải làm sao cho mọi thứ nó rõ ràng nhé. The reason could be that they have Okay, strengthen its quality. Làm mạnh lên cái chất lượng ha. Top-notch museum, very good. You're using like some kind of less common vocab now. And this one shows a style. Cái chỗ này nó show ra một cái phong cách viết, cái top-notch này. Top-notch means like top of the top, like really expensive museum, really high quality museum, you know. Expensive. The Louvre in Paris, in France. Or Italian, bắt buộc nói một cái đất nước là phải viết ngoài nha các bạn. When you mention a nation, a country, you must write it in capital letter, okay? Viết đất nước bắt buộc viết ngoài nha. Or Italian museums. Cái này bắt buộc phải có or nha. Mình nêu ra hai cái ví dụ, nó có and hoặc là or. When you mention two examples, you need and and or in between, you know. Who truly enjoy and appreciate art, not the art, okay? Nghệ thuật chứ không phải là cái nghệ thuật, chiếc nghệ thuật như nào. Nó có tạo từ đời đằng trước. There's no definite article the before art. If you want to say the art, you have to put s after art. So the arts means all of the form of art. But when you say art, in general, there's no the. Mình có thể dùng the arts, có s như là tất cả những cái nhóm ngành nghệ thuật nó cộng lại với nhau. Nhưng mà nếu mà mình dùng chữ art nghệ thuật á, cái nghĩa nghệ thuật nói chung á, thì nó không có đờ nha, không có mạo từ đờ. Annoying individuals around. Cái khúc này nó hơi bị yếu hơn về cái giọng, cái tone của nó so với lại những cái phần khác. So this part, this seems the tone, you know, it sounds a bit weaker compared to the other parts. So basically, let's just say swearing, littering, making noise, and bothering. And bothering the other visitors. Và làm phiền những cái người khách viếng thăm khác. And bothering the other visitors. Or just bothering all the visitors. Well, it looks better in full screen, isn't it? Nhìn để full screen nghe ổn hơn nhỉ? Maybe I should just need to put this one somewhere. Hide it. Nah, I cannot hide it. Just put it here. Alright. This is one point. Đây là một luận điểm của bạn nè. And this is another point.
So two main points, two benefits here. Hai lợi ích. Oh, space here, please. Making artworks, những tác phẩm nghệ thuật nha, artworks. Making artwork, các bạn nhớ cái chữ works of art, cái chữ work có s và không có s nó khác nhau về nghĩa nha. Remember, work with s and without s, there are different meanings for it. Works with s means like, you know, paintings, sculptures, anything that the artist make. So works with s, works of art. But work without s is a noun, which means like job or like something they do, you know, they do work. Cái chữ work không có s có nghĩa là gì? Nó có nghĩa là công việc. Còn cái chữ work có s nó có nghĩa là những tác phẩm. Nhớ nghe khác nhau nha. Cho nên artworks cũng như vậy. So artworks mean it has s, so there are s in there. So they're making artworks. Making art. Grow away, you know, I don't understand. Grow away. There's nothing called grow away, you know. Không có từ này nha, không có cái kiểu này nha. Making artworks from the underprivileged class. Một cái điểm mà bất lợi lớn nhất trong cái chuyện mà trả tiền con người ta đi vào cổng nó sẽ là cái sự hiển nhiên rằng nó làm cho những tác phẩm nghệ thuật không thể tiếp cận được với cái tầng lớp mà ít được gọi là tầng lớp nghèo khó, ít được có may mắn á, underprivileged class. I think inaccessible. Okay. Okay, good. These examples basically or provide what would be different if they make it free. But compared to this one. If they are really into it. This one sounds like spoken language. Cái chỗ này nó nghe như là văn nói đó, mà nó hơi yếu hơn so với lại những cái cách viết bên trên. This one sounds like spoken language. It sounds weaker in tone, you know, cái giọng điệu á, in tone compared to the other parts in here. This one, look at this. This one, please look at this point you're trying to make. You're saying that making artwork inaccessible from the underprivileged class. So your example should support that point. But here, your example is providing something opposite. Sorry. Cái luận điểm này nó có vẻ ngược với lại cái ví dụ bạn đưa ra. Ví dụ này nó ghi là bạn ghi là cho chuyện vào cổng miễn phí đi, thì con người ta có thể đi thăm viếng và nuôi dưỡng cái tình yêu nghệ thuật bên trong tâm hồn của họ. Nhưng mà cái luận điểm này là chuyện là làm cho tác phẩm nghệ thuật không thể tiếp cận được với những người mà kém may mắn. Nó ngược lại hoàn toàn chứ không thể nào for instance như vậy được. So basically this example, this sentence is the opposite of this sentence. So let's just say in contrast. Ngược lại thì sao? Phải dùng cái từ đúng nha, phải dùng cái linking device, dùng cái conjunction đúng nha, phải dùng từ nối đúng nha. You need the right linking words, you know. Although it is believed that
Although cannot be used alone like this. Cái chữ although không có xài một mình như vậy được đâu nha. Nó buộc phải làm although cộng một mệnh đề nào đó, xong rồi phẩy một mệnh đề tiếp theo. It must be like although plus a phrase, plus a clause, and then comma and another clause. You cannot use although alone like this. So eliminate that comma. Bỏ dấu phẩy đó đi. Although it is believed that people can approach it in various ways. I think what you meant is however, not although. Tuy nhiên rằng, chứ không phải là mặc dù. However, it's believed that people can approach artwork in various ways. Not that I assume that they are really into it. Thầy nghĩ là cái ý của Oanh đó là tuy nhiên người ta tin rằng con người ta có thể tiếp cận các tác phẩm nghệ thuật ở nhiều cách khác nhau, phải không chỉ bởi bảo tàng mà nếu mà họ thực sự là hứng thú chuyện đó, chứ không phải là mặc dù. I think you mean however. Nhưng mà em thấy cái câu cuối này kiểu nó có vấn đề. Yeah, there's a problem with this last sentence. It's a tone problem. The problem with the tone. It's not formal. Cái giọng điệu câu cuối này nó không có trình trọng, không có trình trọng, nó mang nhập giữa là cái phần bên trên cả. Well, it's not formal, and then the last sentence not really match with the other ones here. If they have passion, if they have the passion, nếu họ có đam mê, if they have the passion, they here stand for the people, you know. If they have the passion, it sounds much more formal if you say if they have a passion, instead of like if they are really into it. Mình sẽ nói là một con người ta, nếu con người ta có đam mê thì nó nghe nó trịnh trọng hơn hẳn là nếu con người ta thực sự là hứng thú cái chuyện đó. Như là đúng không các bạn? Nhưng mà em thấy là cái câu này em cảm giác như là kiểu nó cũng vô thưởng vô phạt ấy. Tại vì không liên quan đúng không các bạn? Cái ý của cái đoạn này là bạn đang muốn nói về cái disadvantages. Yes. Nhưng mà em thấy cái câu này nó cũng không liên quan gì đến hay là một cái ví dụ hay là một cái luận điểm gì. Cho nên là em thấy là cái câu đó liên quan thiệt. Yeah, I think this sentence is not related to your point you're trying to make in this paragraph. Because here you're trying to make it, okay, this is a disadvantage, right? But then you say people can approach artwork in various ways, not only the museum, and they have a passion. So you're trying to kick it out of topic. You're trying to go into somewhere else, out of this topic. Cái khúc này nó out rồi, cái khúc này nó bị lạc đề ra rồi. Là em muốn nhấn mạnh đó là cái advantage của cái thu phí ấy thầy. Nên dù là có một cái disadvantage nhưng mà cái điều đấy không phải là làm nổi bật, tại vì là kể cả khi mà người ta thu phí thì là cái việc đấy cũng không làm ảnh hưởng làm tới cái passion nếu con người ta có passion. Nhưng mà nó liên quan gì với cái chuyện mà là cái luận điểm này? Luận điểm này là không thể tiếp cận với những cái người mà nghèo khổ các thứ. Nè em coi kỹ đi, đọc kỹ là đi, đọc kỹ câu đầu tiên với lại cái câu này cái nó không liên quan ngay. If you just read the first sentence, your point, and this sentence you understand it. The biggest disadvantage of charging people for entrance would be the fact that it makes artwork inaccessible from the poor people, from the underprivileged class. And then, it is believed that people can approach artwork in various ways, not only by museums, if they have a passion. So, it basically, it's driving the attention away from the point you're trying to do. Nó giống như là đưa cái sự mà chú ý tách xa ra khỏi cái chủ đề về cái museum mình đang nói vậy đó. Không liên quan. Đọc kỹ thì các bạn sẽ thấy. Just read it again and you'll see. Just read it again.
So, in conclusion, besides minor trade-offs of charging people for museum entrance is the câu cuối cùng không hiểu luôn á. I don't understand this part. It still exists as a benefit type of museum for society. Nó vẫn hiện hữu như là một loại lợi ích cho lợi ích của bảo tàng cho xã hội. I don't understand. It still exists. I don't understand this last sentence. There are still benefits. Nhớ không? Khi mà nói một cái gì đó hiện hữu, tức là nó có, there are, there is, nhớ không? When you want to say something exists, you use there are, there is. So there are still benefits. There are still more benefits. Because you want to say that the benefit it outweigh the disadvantages, right? Nếu các bạn muốn nói kỹ nó là cái điểm lợi á, nó hơn cái điểm hại thì mình phải có chữ more này. There are still more benefits than drawbacks. Vẫn có nhiều cái lợi ích hơn là những bất lợi. Vẫn có nhiều lợi ích hơn bất lợi, tức là sao? Là cái advantages nó outweigh the disadvantages. There's still more benefits than drawback. It means that you are trying to say that, okay, the advantages outweigh the disadvantages. That's what the question asks you. Alright, Miss Ian, please. Nhưng mà bài của chị Anh em thấy, chị Anh em thấy mấy cái luận điểm về tên rất hay quá. I feel like, okay, the first few points are quite good. Quite good. She's creative, yes. But the problem with creative people is that sometimes you go out of topic and you make people misunderstand you. Cái vấn đề của những người mà viết sáng tạo là gì? Nhiều khi viết hay lắm, nhưng rất dễ lệch lạc đề và dễ làm người ta hiểu lầm. Chẳng hiểu cái ý của mình nó lạc đi đâu á nha. There is a large number of museums. A large number. Wait. Moment. So the word museum is the main thing, sorry. Cái chính của nó là cái museum là số nhiều, cho nên là phải tính dựa vào cái museum đó. So the main thing here is museum in plural form, so you must use are, I see. What others do the reverse? Wait. Có một lượng lớn bảo tàng mà yêu cầu con người ta để trả phí để viếng thăm, trong khi những cái khác thì làm điều ngược lại. Ủa? Điều ngược lại làm điều sao? Tức là thay vì con người ta phải trả phí để viếng thăm thì bảo tàng nó trả phí cho người ta để thăm bảo tàng hả? What is the reverse here? Does it mean that people will get money from the museum when they visit the museums? See, this is a source of confusion, you know. Đây là một cái chỗ mà nó gây ra confusion, gây ra không hiểu. Điều ngược lại là ngược lại như thế nào? Ủa, lúc đấy em đọc em nghĩ là reverse là free. No. The reverse of what you said here. Cái điều ngược lại những điều em vừa nói đây. Require people to pay to visit. Yêu cầu con người để trả phí, trong khi những cái chỗ khác thì làm điều ngược lại. Tức là người ta sẽ hiểu là ủa, vậy thì con người ta sẽ không phải trả phí, hay là bảo tàng phải trả phí cho người ta thăm bảo tàng? So, which one? Cho nên nó không có rõ ràng chỗ này, you see. What is the reverse here? Does it mean that people do not have to pay? Or does it mean that museums have to pay people to visit museums? So it's not clear over here, you see. And because it's not clear, I have to change this. Tại vì nó không rõ ràng chỗ này, cho nên là phải đổi.
Trời không lẽ gì à? Trời ơi, vô đi biến thăm bảo tàng đi, biến thăm bảo tàng được tiền đó nha. Đi ngược lại đó nha. Thấy không, có vấn đề logic không? You see the logic problem here? Yeah. Whilst others are free of charge. Chẳng hạn là điều ngược lại. Thầy không nói thì em cũng không nghĩ đến nước đi đấy. Em không nghĩ nước đi đấy. You wouldn't anticipate that move, do you? You wouldn't anticipate. Không nghĩ tới, không mong chờ điều đó. You wouldn't expect that move, do you? Không nghĩ đến bước đi đấy. Tới. Nước cờ đấy không nghĩ đến. This led to a controversy. Điều này dẫn một cái điểm tranh luận. Well, you do not need to say this leads to a controversy, because indeed there wasn't any controversy in the society, Thực sự làm gì có cái tranh luận này trong xã hội về chuyện này đâu. Cho nên cái câu này nó là sai, nó không đúng và nó không cần thiết nữa. This sentence is not true and it's not necessary. Tôi nghĩ nó vẫn có chứ. Điều này đã dẫn đến một cuộc tranh luận. Đâu có đâu, làm gì có chuyện đó trong xã hội đâu. Không, em nghĩ là có nếu như mà viết thêm là tranh luận giữa cái lợi ích và bất lợi. Đó, nghe có lỡ, nghe nó có vẻ có lý hơn không? If you say that this has led to a controversy between the benefits and drawback, then that makes sense. Between the advantages and disadvantages, has led, okay, because present perfect, because you want to say that this is something that affecting now and it started in the past. Mình dùng cái present perfect, hiện tại hoàn thành, để miêu tả cái gì đó diễn ra trong quá khứ và nó còn ảnh hưởng đến hiện tại nữa. Cái này có nên nếu như mà viết là giữa cái lợi ích và bất lợi của cái gì nữa thì em nghĩ là nó sẽ rõ hơn. I think advantages and disadvantages of something, then that would be more clear. Between advantages and disadvantages of charging an entrance fee, của chuyện mà charge tiền đi vào cổng, hoặc charging an entrance fee. I think it's much more clear this way. Nó sẽ rõ ràng rất nhiều. I believe that its benefits are more than drawbacks. You talk about quality. Okay, this is the first benefit, improvement in quality of museums. Điểm đầu tiên đó là cải thiện về chất lượng của những cái bảo tàng.
To require something, it's not require about, okay? Không có about nha. Once people pay for something, this one is a bit weak. Cái phần này hơi yếu hơn nha so với những phần khác. Weak in tone and word and expressions. Yếu về cái giọng điệu và cái biểu đạt nữa. Once people pay for something, on the whole, once a payment is required. Một khi con người ta phải trả cho cái gì đó, người ta thay bằng là một khi cái sự trả phí thì được yêu cầu. You can say that once payment is required, people tend to expect the quality of those products or services. Một khi cái chuyện trả phí được yêu cầu, con người ta có xu hướng là mong đợi cái chất lượng tốt của những sản phẩm đó hoặc dịch vụ đó. Once the payment is required, people tend to expect the good quality of those products or services. Nghe nó ổn hơn không các bạn? Expect the good quality, at least not required. Expect, không phải là yêu cầu đâu, mà phải là mong chờ, mong đợi. Require, mong muốn. If providers can meet that requirements. Nếu những nhà cung cấp không thể nào mà đạt được cái sự mà yêu cầu đó. Customers highly probable. Là dùng từ nhu No, cầu. probably, because why? They give information about the verb leave, okay? Nó bổ nghĩa cho cái, nó bổ sung ý nghĩa cho cái từ leave là một động từ, cho nên phải là một trạng từ nha. So, customer highly probably leave. Probably leave and never come back. But then probably leave and never come back, it sounds not that good in tone and expression. Khách hàng có kiểu gì thì cũng rời đi và không bao giờ quay lại. Thì cái câu đó là văn nói nha. This is spoken language, you have to make it written. We can say that you can instead of saying probably something, you can say probably customer have a high chance to leave. Khách hàng có một cái khả năng cao là rời đi. Have a high chance to leave. And have a high chance to leave and not come back. Or even never pay for it at the beginning. Never pay for it at the beginning. It sounds nghe có vẻ hơi kỳ kỳ. Từ chối trả thế này. And even refuse to pay since the beginning. And even refuse to pay at the beginning. Và từ chối trả tiền ở ngay lúc đầu. And refuse to pay at the beginning. Even refuse to pay at the beginning. Nghe nó ổn hơn không? Ok. Cái khúc này là một cái khúc mà đảo ngược lại để cho tình huống lại để cho người ta hiểu được tốt hơn. So sometimes you need to turn around a situation. What would happen if something is different? The museum is not an exceptional treatment. Cái bảo tàng không phải là một cái cách đối xử mà ngoại lệ nào cả. You can say that museums are not an exception.
Thus museums are not an exception. Vì thế, những bảo tàng không phải là một ngoại lệ. Thus museums are not an exception. Khi mình nói biểu tàng. Sao lại thus ở đây thế? Em cũng thấy thus cũng không hợp lý. You want therefore? Không ạ. Ý là từ cái on the whole ấy, nó là một cái nói chung chung, còn cái museum là cũng không phải là một trường hợp ngoại lệ. Thus museums are not an exception to the rule. Cho nên bảo tàng cũng không phải là một ngoại lệ so với lại cái luật chung đó. Are not an exception to the rule. Hay là nếu mà thay chữ thus bằng chữ n được thầy, và bảo tàng thì cũng không phải là một ngoại lệ. Well, you don't start a sentence with and or, you know. Không bắt đầu một câu chữ and, chữ or nha. Và không bắt đầu một câu với chữ và nha, hoặc là chữ hoặc nha. Chứ nằm ở giữa câu thôi. And or basically at the middle of the sentence. But does here states a cause and effect sentence. Nó là một cái câu quan hệ nhân quả, một cái từ để thể hiện quan hệ nhân quả. Tại vì cái câu này là bảo tàng nó cũng không là một trường hợp ngoại lệ kiểu thế. Chứ không phải nó cũng không phải là cái hệ quả của cái câu ở phía trên ấy à. Thế nếu nó không phải hiệu quả hậu quả của trên, đúng chính xác. I feel the same too. This sentence is not the result of something before that, right? Yeah. Rất hay, các bạn nhận ra được những điều này chứng tỏ các bạn học được rất tốt. If you can see the problem with logic, sometimes I have problem with logic too. I'm a human. If you can see that, you learn. Nếu các bạn có thể nhìn ra được những vấn đề logic của thầy thì có thể là of course là các bạn học được rất nhiều. I'm glad to have a good class. Mình có những học sinh rất là ngoan và giỏi. Nghĩ là để ngang museum Anot đến là được rồi. Hãy là mình dùng thêm một chữ also ở phía giữa nó có được không? Cũng không phải là một ngoại lệ. Nhấn mạnh thêm. Nhưng mà cái đấy thì nó cũng không hợp lý lắm, tại vì trên mình không nhắc riêng một cái gì đấy cả. Yeah, you haven't actually mentioned something before that, so also it's not good. So museum are not an exception to the rules. As a result, its revenue would decrease. Okay, so this is the direct result of this one. Cái câu này nó là cái hệ quả của câu bên trên nè. Bảo tàng không phải là ngoại lệ trong của cái luật chung đó. Như một hệ quả, cái doanh số của nó sẽ giảm nếu mà what's that? No business unit expected. What do you mean? Là cái điều mà không cái đơn vị kinh doanh nào mong muốn. Cái doanh số giảm. Expect something, mong chờ cái gì đó. I think expected here doesn't go well. Which no business unit wanted, I think. Em thấy chữ unit đây nó cũng, em nghĩ là bỏ chữ unit thì nó... I think just eliminate units, I think. Which no businesses wanted. Mà không có doanh nghiệp nào mong muốn điều đó. As a result, its revenue will decrease, which no business wanted. Moreover, revenue from this activity could be used to improve the income of and enhance the quantity and quality of work on display. Những tác phẩm nha. Remember, works of art would ask. Thầy cho em hỏi là tại sao mình lại dùng wanted ở đây này? Say again? Tại sao mình lại dùng cái wanted? Thầy dùng which no businesses wanted. You expect something, but you don't want something else.
Cái từ expect là mong chờ, còn wanted là muốn. Hai cái bản chất hai từ nó không giống nhau. Well, basically you expect customer to pay you, but here you do not expect you do not expect your revenue to decrease, but you don't want your revenue to decrease. Bạn không muốn cái lợi nhuận nó giảm, chứ bạn không có mong chờ cái lợi nhuận nó giảm như nào. Anh nhưng mà ý em là tại sao mình phải dùng đuôi ed? Okay. So not past tense. Okay. Which no businesses want. Okay. This sentence still support the main point here. Cái luận điểm chính nè, cái câu này là luận điểm phụ, là vẫn ủng hộ cái luận điểm chính đó. And this last sentence basically sum it up. Cái câu này là tóm lại. Tất cả những điều này nó củng cố cho cái sự phát triển vững bền lâu dài của bảo tàng. Ok, câu này tóm lại mọi ý, mọi thứ. Alright, good. Secondly, wait, selling, right? Selling. Nhớ nha, động từ của nó. To sell something, it's a verb. But sell here is a noun, okay? So you have to use the right word. Selling is S-E-L-L, okay? And ing. Phải dùng đúng dạng của nó nha. Selling là cái S-E hai chữ L nha. What do you mean? The museum is likely to select truthfully visitors. What is truthfully? What is truthfully visitors? What is truthfully visitors then? I mean, people who have a real need to get information. The next sentence. There you go. So basically, it's not truthfully. There's nothing like that. No word like that. The museum is likely to select desirable visitors, những người khách hàng mong muốn, được mong chờ. Select desirable visitors. Or I think desired visitors. I think desired is a better word to use here. Còn desirable là có khả năng được người ta thích thôi, được người ta mong chờ. I think desired is the right word here. It's likely to select desired visitors because it seems that only people who have the real need contemplate, tạo ra khái niệm về nghệ thuật, contemplate the art. Okay, the whole thing here stand in the definite relative clause. Nguyên cái đống này nó nằm trong cái mệnh đề quan hệ xác định nè. So people here, it's a plural now. You need are willing to pay. Are you willing to pay? Các bạn sẵn sàng để trả tiền không? Are you willing to pay? So willing, it's basically an adjective. I think it's an adjective. I think. Let me check. Willing. Let me check. It's an adjective. Willing to do something. To be willing to do something. To be happy to do something if it's needed. Rất là hạnh phúc vui vẻ làm gì đó nếu mà điều đó là cần thiết. So it's an adjective. So you need. What do you need? You need a to be verb here. Các bạn cần cái động từ to be đây, tại vì willing là tính từ. Willing to pay. Mệnh đề quan
quan hệ này. This is relative clause here. So people are willing to pay for this service. Hai câu này đáng lẽ ra nó là một câu. Cái because này á, đúng ra là phải kết nối giữa hai cái vế này mới đúng nha, chứ không có cách làm hai câu vậy đâu. Basically, because here should be connecting the two sentences together, you know, in a cause and effect. It's basically giving a reason for something. Nè, em đọc lại cái câu này em sẽ thấy có vấn đề ngay về câu cú. Just read it again and you will see. Through selling admission tickets, the museum is likely to select desired visitors. Because it seemed that only people who have a real need to get information, experience, or contemplate the arts are willing to pay for this service. Các bạn thấy vấn đề gì không? Thông qua chuyện bán vé vào cổng, bảo tàng có xu hướng là có tiềm năng là lựa chọn những khách hàng mong muốn hơn. Chấm. Bởi vì có vẻ như rằng chỉ có những người mà có những nhu cầu thực sự để thấu thông tin, kinh nghiệm, trải nghiệm hay là tạo một khái niệm về nghệ thuật, những ngành nghệ thuật thì là có xu hướng trả tiền cho dịch vụ này. Đúng ra hai câu này phải được nối với nhau, đúng không các bạn? These two should be combined together, you know. Wait, contemplate the arts. Em nghĩ là để nguyên như hồi nãy, còn đến cái chỗ the art thầy vừa mới hai đấy thì nó lại phẩy they are willing. Không, tại vì cái này có mệnh đề quan hệ rồi cho nên nó không cần đây nữa. Nó không phải quan hệ rồi. Basically, you have the relative clause already, so you don't need they already. You don't need they anymore. Okay, but contemplate the art. What do you mean by contemplate the arts? Không, em nghĩ là tại vì bởi sau because là một cái mệnh đề. Yes, after because you have a clause. Yes. Dạ, sau mình phẩy xong rồi mình mới đưa ra một cái bởi vì cái này thì mới dẫn đến cái kia. Bởi vì là nó giải thích cho cái đằng trước mà. Cái bởi vì nó giải thích cho cái đằng trước này mà. Nguyên cái đống này nó giải thích cho cái đằng trước, cái câu đằng trước rồi. Cái because á, thường á là nó không có, thường là cái because nó không có nằm ở đầu câu nha, nó nằm kẹp giữa hai cái mệnh đề nào đó để giải thích cho nhau. Normally because does not be at the beginning of the sentence, you know, it's in the middle. So, but because of can be at the beginning of the sentence. Cái chữ because of thì khác nha, có thể nằm ở đầu câu được. Thus, the value of exhibits might be maintained and expanded. This is the result of that. Okay. I think just without comma. Không có dấu phẩy. Thus, the value of exhibit might be maintained and expanded. There are less people who visit just for fun or check in than when it is free. At the same time có một cách viết để nó đỡ phèn hơn. There's basically a different way to say at the same time. Simultaneously. Sim means same. Same time. Simultaneously. Đó là một cách viết đỡ phèn hơn đấy. Simultaneously, there are less people who visit for fun or check in when it's free. This part, cái phần này thường cư xử rất là tệ. Cái phần này, well, this part, it sounds weird. So,
mà không nên ở trong bảo tàng này, không nên xảy ra trong bảo tàng này. Shouldn't be in the museum, chứ không phải là không nên có trong bảo tàng. Which shouldn't be in the museum, I think. Or shouldn't exist in the museum, I think. Không nên hiện hữu bảo tàng. Cái chỗ này tại sao phải thêm là in particular? Why do I put in particular here? Because basically this sentence you are saying specifically what they do. Cái câu này là các bạn nêu ra cụ thể là họ làm cái gì, cho nên mới ghi là cụ thể là, you know. Okay, so this is a very good benefit, một cái lợi ích rất là ổn luôn. Okay, this is about quality, one benefit. This is about attracting the right people, second benefit. Hai lợi ích, một cái là cho chất lượng, một cái là để hấp dẫn những người xứng đáng. Otherwise, okay, there would be, well, otherwise, you don't use otherwise to start a new paragraph. Mình không dùng chữ nếu không thì để bắt đầu một cái đoạn mới nha. Mình sẽ dùng là on the other hand. We use on the other hand, okay? Mặt khác thì sao? Otherwise là nếu không thì sao? Nó không dùng ở đầu câu đâu nha, đầu cái đoạn mới đâu nha. Em tưởng nó cũng có nghĩa là mặt khác. Cái otherwise nó giống như là nó dùng, nó đưa ra một cái ý ngược lại để mà phản bác một cái ý là nói đằng trước đó. Có nghĩa là nó liền mạch hơn là trước nó phải nằm ở giữa, hoặc là giữa câu, hoặc là thường là giữa câu, giữa đoạn, đúng không? I think otherwise should be in the middle of the sentence or middle of the paragraph, because it provides something opposite of the one that has been mentioned before. So, on the other hand, there would definitely be some people who couldn't afford this payment. As their basic needs haven't been met. Bởi vì những cái nhu cầu cơ bản của họ, nó rõ ràng hơn là của ai. Nhu cầu cơ bản gì? Nhu cầu cơ bản của họ. It's their basic needs. So it's clearer whose basic needs. It's their basic needs haven't been met. Let alone paying for. Okay, rất tốt, rất hay. Let alone. You know how to use let alone now. Let alone paying for visiting a museum. Rất tốt. Biết cách dùng những từ cao siêu hơn đấy. Very good. Cách dùng những cấu trúc tốt hơn đấy. As their basic needs haven't been met, let alone paying for visiting museums. Mặt khác thì sao? Chắc chắn là sẽ có những người mà không thể nào chi trả cho sự trả tiền này, bởi vì những nhu cầu cơ bản của họ đã chưa có bao giờ đạt được. Nếu mà còn không nói đến chuyện, nếu mà không nói đến chuyện mà trả tiền để mà viếng thăm bảo tàng, let alone paying for visiting a museum. Consequently, wait, tại sao này nó thành cái khoảng trống như vậy? Từ đấy nó dài đấy. Okay, it's a long word, that's why. Consequently, behold, chiêm ngưỡng. Beholding artworks or lyrics is only a dream, which humankind doesn't ever want to happen. Oh, sorry, I pressed the wrong button again. Oh, F12 hả? F12 hả? Cái chỗ này á, cái mệnh đề quan hệ nó bộ nghĩa ngay cho cái chữ dream này, hay là nó bộ nghĩa cho nguyên cái cục này ta các bạn? Nguyên cái cục đấy. Okay, so which humankind doesn't ever want to happen? Basically, this relative clause provides information about this whole thing.
Beholding artworks or lyrics is only a dream which humankind doesn't ever want to happen. It's like continuously. Beholding artworks or lyrics is only a dream, comma, which humankind doesn't ever want to happen. Cái nào đúng? Which one is correct? Có phải không phải? Nó không phải nghe nó ổn hơn đúng không các bạn? Without comma, it sounds much better, isn't it? Listen to your heart, listen to your feelings when you write it. Listen to your logic and feeling at the same time. Giống như nghe giữa logic và cảm giác đánh lộn với nhau khi viết bài. Chọn con tim hay là chọn nghe gì? chọn cái nào, hay chọn con tim, hay chọn cả hai các bạn à. Choose heart or brain, choose both when you write. Beholding artwork or lyrics is only a dream which mankind. We don't say humankind, we say mankind, okay? Mình phải nói là mankind nha. Which mankind doesn't ever want to happen. Doesn't want to happen ever. What doesn't ever want to happen? Wait, cái này phải có dấu phẩy chứ. I think would comment because consequently beholding artworks or lyric is only a dream. Hậu quả là cái chuyện mà chiêm ngưỡng những tác phẩm nghệ thuật hoặc là những cái di vật nó chỉ là một cái giấc mơ thôi. Phải. Mà điều này con người chưa bao giờ muốn diễn ra. It's a part of, basically this one is indefinite relative clause, so it must have a comma here. So to give information about the whole thing here, để cho nó bổ nghĩa cho nguyên một cái cục đằng trước này luôn, nó phải là mệnh đề quan hệ không xác định đâu, và có dấu phẩy đây. However, the management board can totally create a few free entrance program. Cái này là tính từ ghép để bổ nghĩa chứ program nha, chứ phải có dấu phẩy, dấu gạch ngang này. So this is compound adjective to give information about this word now program. So there must be a hyphen. Okay. Cái đoạn này có vấn đề các bạn. Just read it. There's a problem here. I can see it. What can you see when you read this? What can you see as a problem in this paragraph? Tuy nhiên, vẫn chú ý ban điều hành và thì tôi hoàn toàn tạo ra sự số. Hình như là có vấn đề với chữ tuy nhiên này. You think there's a problem with the word however? What's the problem? Ý là em thấy là cái câu này nó cũng giống như là em thấy nó cũng kiểu giống như cái hồi nãy của bạn Oanh đúng không? Oanh ấy, vâng ạ. It's similar to the problem that Miss Oanh has over here. It's a bit out of topic, isn't it? Read it again. Mặt khác thì sao? Chắc chắn sẽ có những người không thể chi trả cho cái sự trả phí này bởi vì những nhu cầu cơ bản của họ đã không có đạt được. Nhắc gì nói gì đến chuyện phải trả tiền để mà biến thành bảo tàng. Chấm. Hậu quả là chiêm ngưỡng những tác phẩm nghệ thuật hoặc là di vật chỉ là một cái giấc mơ mà thôi. Phải. Mà điều này con người, loài người chẳng bao giờ muốn diễn ra.
chấm. Tuy nhiên cái ban quản lý có thể hoàn toàn tạo ra một vài chương trình vào cổng miễn phí với những người này. Em nghĩ là ý là bạn Yến muốn đưa ra một cái giải pháp, nhưng mà thực ra thì cái giải pháp ở đây nó cũng không cần. Tại vì nó không có ủng hộ cho cái khúc này, nó không ủng hộ cho cái luận điểm này, nó không có thành một cái disadvantage cụ thể, you know. So basically this sentence does not support this disadvantage, I mean point. It doesn't make it sound like convincing, you know. But however, you are providing an alternative for the poor people, yes, but this sentence doesn't support the main point in this paragraph. Câu này lại không ủng hộ cái luận điểm trong cái đoạn này, nó không làm nổi bật lên, làm cho nó thuyết phục người đọc hơn. Nó cái lai nó cứ giống như nó là mập mờ, you know. Nó không thực sự thuyết phục, you know. It doesn't sound convincing enough, isn't it? Yeah. Nhưng mà thầy ơi, cái câu này có thể để xuống ở dưới cái phần in sum được không ạ? Tại vì cái câu này ý của em là để dưới phần in sum ấy. Có nghĩa là có không thể tránh khỏi những cái Good idea. Good idea. Like some alternative way to help people. You can put it here. But then this paragraph you need to write more. Yeah. And you need to make it sound convincing too. Mình phải làm sao cho nó nghe nó có vẻ nó rất là thuyết phục, như đâu, chứ không phải là tự nhiên cứ quá này rồi quá kia, qua cái nọ. You need to make it sound like, you know, convincing. Okay. In sum, though it's hard to avoid the advantage when charging for what, mặc dù là rất khó để tránh cái ích lợi khi mà trả tiền vào cổng. Avoid the disadvantages. Yeah. Wait a moment. How many disadvantages? Một thôi ạ. Okay, only one, right? Okay. It's easily resolvable. I think it's solvable, I think. Cái câu mà cắt ở trên xuống, cái câu cắt ở trên xuống, em nghĩ là phải để vào cái phần này đi. Cái chỗ này nó phù hợp hơn cho nó. I think this part is more suitable for that, for this one, I think. Just move it here. It's okay. Tại vì cái câu because of it đấy là cái câu chốt mà thầy. Sau khi giải thích hết tất cả các thứ thì mới because of it được ý. You want to move this one? Yeah. À không, chuyển nó xuống dưới cùng đi. Right here. Yeah. Okay. Oh, it makes sense now. Perfect sense, actually. Chuyển qua đây cái tự nhiên nó nghe nó hợp lý hơn hẳn luôn á. Just put it here. It makes perfect sense now. Bạn đọc lại để thấy nghe nó hợp lý hơn hẳn luôn á. Còn một cái lỗi đó là What's the problem? Đây, mặc dù rất khó tránh khỏi những cái bất lợi khi mà thu phí vào cửa, nhưng mà nó dễ dàng có thể giải quyết được. Yeah. It's easily solvable. Mà thì câu sau nó là cái giải pháp thì nó không thể là however được ý. Cái giải pháp có nghĩa nói thêm về cái mà nói thêm về giải pháp thì không thể nào là tuy nhiên được á. Basically this sentence you are providing a solution, so don't use the word for however. Okay, good now. I think it's good now. Nghe ổn hơn rồi đó. Rất tốt các bạn, rất tốt. Học qua được 8 bài writing thấy đúng là kiểu mà não đã phát triển. Logic và mọi thứ đã phát triển rõ ràng. After like 8 writing test 1 and 2, oh my god. I think your logic has improved a lot. Now, Miss Thảo, okay.
space. Okay, there are many plus points. Ah, plus point hả? Điểm cộng. Museum. Văn phong này hơi bị 5.5. This kind of tone, expression, it sounds very like below band 6, I think. Even though it's clear, yeah, but the word you use, it just not really that great. Mặc dù cái nghĩa nó rõ ràng thiệt, nhưng mà cái từ sử dụng nó củ chuối quá gì đâu. Okay, how can we improve this? Okay, please improve this sentence. I believe the positive one outweigh the negative. Tôi tin rằng những cái tích cực sẽ áp đảo những cái tiêu cực. In this essay, both aspects will be discussed. Cái câu này không cần thiết. Cái câu mà trong bài luận này cả hai khía cạnh đều sẽ được tranh luận. Câu này không cần thiết. This sentence is not necessary. Okay, first of all, wait, why this one is so much? 139 is like a lot. And this one, it's like very, very small. 53. Mình chia cái này ra làm hai đi. Ở đây ha. Let's split this one into a second paragraph right there. Secondly, select the audience. Chọn lựa cái khán giả của họ. Well, people who come and visit, they are the audience. Yes, because museum display things. It's just like on stage, like musician play and perform, you know. So it is actually good to say that they select the audience. This can be a style, sense of style. Thực sự là bảo tàng có những cái trưng bày ra cũng là một dạng mà trình diễn, cho nên là họ có thể là họ lựa chọn cái khán giả của họ. Đây là một cái cách nói mà có phong cách, mình nghĩ là ổn. They would be likely to avoid. No. Prevent is a better word here. Avoid là né tránh, lảng tránh, còn cái prevent là họ ngăn ngừa, chủ động luôn á. Prevent is a more active way, it's a more active verb. But avoid it sounds very passive, you know. They would be likely to prevent people who are not interested in the art. Nhưng mà thầy ơi, em thấy cái câu đầu cái gì nhỉ? Museum có thể chọn cái phản xạ của họ ấy, thì làm sao họ có thể chọn được? Chọn lựa được mà thông qua cái giá tiền thôi. Không, ý là người ta lọc đi thì được, nhưng mà ý là chọn thì em nghĩ là không chọn được. Chọn hay lọc khán giả cũng y chang nhau thôi em. Bây giờ em em nghĩ là chọn thì nó được quyền chọn, còn lọc thì là lọc bớt đi thôi, chứ không được quyền chọn là kiểu người nào trả tiền người ta được vào, chứ không phải là mình chọn người này, có hai người trả tiền mà mình chọn người này thì người này được vào ấy. Không, thực sự là museum hoàn toàn có thể lựa chọn khán giả của họ. Ví dụ như họ trả 1 triệu đồng một vé đi, còn người này không trả thì không vô, thì đương nhiên nó là một cách để mà họ lựa khán giả. Họ được quyền chọn chứ, đương nhiên rồi. Làm gì có chuyện mà giống như là kiểu mà chúng tôi không thể được quyền chọn. Em cũng đồng ý với bạn Kim Yến là nên dùng filter là lọc thì nó hay hơn. Lọc bớt thôi chứ. Okay,
If you want to say the filter, okay, can filter the audience, okay. Let's just say filter. Can filter the audiences. Or can select the audiences. Of course, everyone doing a service can select their customers. Ai mà làm dịch vụ đều cũng có thể có cái quyền mà lựa chọn cái khách hàng hoặc là cái khán giả của họ, chứ đương nhiên rồi. Vâng, em biết là như thế, nhưng mà ý là trong trường hợp này mình đang bàn về cái việc là trả phí. Right. Thì nó sẽ là nó khác với cái việc là bên kia làm cái gì đấy để chọn khách hàng thì nó sẽ khác. Em nghĩ thế. I still don't understand what you mean. Anyway. Tôi chẳng hiểu ý của mọi người. I still confused. Anyway. Exposition. Let's check the word exposition. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.